Hôm nay mình sẽ rủ Đức ăn cùng bà Tiết nha. Cay cay này. Đức ơi, Đức ăn cay cay không? Bina ăn cay cay đúng không? Đúng không? Ăn đi, tí nữa uống nước. Ngon quá. Đấy, hai người thấy chưa? Một thằng ăn, một thằng không ăn. Out thôi đấy. Đó là mấy nghìn. Ngon cực. Đụng đấy. Bin ơi, ăn cay cay cũng ngon không? Chỉ cần phải có người thì đội cũng biết sẽ. Đức ăn không? Thử này, thử đi, cứ thử đi, ăn ngon cực. Hám không? Không. Hám không? Hám không? Đấy, anh thấy chưa? Chỉ có tôi không ăn được cay cay. Đấy, ăn cay cay.